Chào bạn, đến với Ngồm Trading, nơi chúng ta không chỉ học cách giao dịch mà còn học cách hiểu chính mình qua từng cây nến. Trong thế giới trading, người ta thường hỏi, làm sao để thắng? Nhưng ít ai hỏi, mình là ai khi thắng? Mình là ai khi thua? Thắng có thể làm bạn bay lên, thua có thể kéo bạn xuống. Nhưng cả hai, nếu biết ngẫm, đều có thể dẫn bạn trở về với chính mình, sâu sắc và chân thật hơn bao giờ hết. Video hôm nay là lời mời bạn dừng lại, nhìn sâu để nhận ra rằng trading không chỉ là cuộc chơi của giá, mà là hành trình của tỉnh thức, của trưởng thành, của tự do nội tâm. Hãy cùng tôi bước vào cuộc hành trình ấy. Thắng và thua trong trading, hành trình trở về gấp gà chính mình. Có những chiến thắng khiến ta ngỡ mình bất bại, và có những thất bại khiến ta tưởng như mất tất cả. Nhưng rồi một ngày ta nhận ra, cả thắng lẫn thua chỉ là những chạm dừng tạm thời trên con đường trở về khám phá chính mình. Trading, ở bề mặt là trò chơi của giá cả. Nhưng khi đào sâu, nó không còn là chuyện hơn thua trên biểu đồ, mà là cuộc đối thoại thầm lặng giữa ta và nội tâm mình. Những điểm thắng không đơn thuần là lợi nhuận, và những lần thua không chỉ là tổn thất. Chúng là dấu hiệu, là tín hiệu, chỉ đường cho ta trở về gặp lại bản thể thật sự. Chúng ta mải miết săn tìm những đỉnh cao lợi nhuận, ôm chặt nỗi ám ảnh từ những lệnh thua lỗ. Nhưng càng đi sâu, ta càng nhận ra thị trường không phản bội ai, nó chỉ đơn giản phản ánh lại tâm trí của người đang đối diện với nó. Trading vì thế trở thành một tấm gương nơi mỗi trader đều thấy lại mình, rõ ràng và chân thực hơn bao giờ hết. Thắng không phải là điểm đến, mà là bài thi của cái tôi. Với người mới, thắng là phần thưởng, là sự xác nhận cho những nỗ lực, là ánh sáng của hy vọng, là sự thỏa mãn sau chuỗi ngày căng thẳng. Tài khoản xanh, tâm trạng lên cao, sự tự tin được tiếp thêm nhiên liệu. Nhưng với những người từng vượt qua những cơn bão thị trường, thắng lại là một khúc quanh nguy hiểm. Bởi chính lúc ta nghĩ mình đã hiểu thị trường, ta bắt đầu rời xa thực tại. Cái tôi nở to, lòng kiêu hãnh len lỏi, và sự chủ quan khiến đôi mắt mờ dần trước những tín hiệu cảnh báo. Trader lúc này không còn phân tích, họ phán đoán. Không còn giao dịch, họ đặt cược. Bi kịch trong trading thường không bắt đầu bằng một thua, mà bằng một chuỗi thắng. Một tài khoản nhân đôi trong vài tuần rồi cháy sạch trong vài ngày. Một nhà giao dịch kỳ cựu bị cuốn theo hào quang bất bại để rồi mất trắng vì một lần full margin. Thắng, khi không được nhìn bằng đôi mắt tỉnh thức, sẽ trở thành cái bẫy của ngã mạn. Thắng không phải là phần thưởng, mà là bài thi của sự khiêm tốn. Thua, cánh cửa dẫn về sự tỉnh thức. Thua là nơi sự thật phơi bày, là khoảnh khắc không còn chỗ để trốn, khi mọi giả định đều sụp đổ, là đêm trắng nằm nhìn biểu đồ, là tiếng thở dài bất lực khi tài khoản tan biến, là nỗi đau nhưng cũng là điểm khởi đầu của sự chuyển hóa. Thua buộc ta dừng lại, nhìn lại, hệ thống ta dùng, tư duy ta mang, tâm lý ta phản ứng, nó ép ta đối mặt với những niềm tin sai lệch mà bấy lâu ta bám víu. Và nếu ta đủ dũng cảm để không chạy trốn, chính nơi đó, thua sẽ trở thành người thầy vĩ đại. Trader trưởng thành không phải là người chưa từng thua, mà là người từng gục ngã rồi đứng dậy với đôi mắt sáng hơn, trái tim kiên cường hơn. Trong thua, họ nhặt nhạnh lại từng giá trị: kỷ luật, sự kiên nhẫn, lòng khiêm nhường. Những thứ không thể nhìn thấy khi tài khoản đang lãi, nhưng trở nên vô giá khi mọi thứ sụp đổ. Thua không phải là kết thúc, mà là cánh cửa dẫn về sự tỉnh thức. Vòng lặp của sóng và hành trình tiến hóa. Giống như sóng thị trường không bao giờ ngừng, thắng và thua cũng đến rồi đi như thủy triều. Nhưng có một điều khác biệt, ta có thể tiến hóa sau mỗi chu kỳ. Mỗi lần thua, nếu biết học, là một bậc thang lên cao hơn. Mỗi lần thắng, nếu biết giữ lòng khiêm tốn, là một nền móng vững chắc hơn. Có người cứ mãi lặp lại cùng một sai lầm vì chưa thực sự hiểu bài học mà thị trường muốn nói. Nhưng cũng có người, từ mỗi lần gục ngã, lại xây nên một bản thể mới, vững vàng hơn, sâu sắc hơn. Thị trường có thể lặp lại, nhưng tâm trí ta thì có thể trưởng thành. Vấn đề không phải là tránh được thua hay nắm giữ mãi chiến thắng, mà là biết mình đang ở đâu trên chu kỳ và điều chỉnh bản thân theo đúng nhịp. Không có cơn sóng nào nguy hiểm nếu nội tâm bạn vững như núi. Giao dịch là hành trình hướng nội. Khi nhìn vào biểu đồ, ta tưởng đang quan sát giá, nhưng thực ra ta đang quan sát chính mình. Ta thấy lòng tham khi lệnh bắt đầu có lời, ta thấy sợ hãi khi thị trường quay đầu, ta thấy niềm hy vọng, sự tuyệt vọng, cả những giằng xé trong từng cú click chuột.
Trading lúc này không còn là công cụ kiếm sống, nó là pháp môn, là phương tiện để chiêm nghiệm về chính mình. Mỗi lệnh vào, mỗi điểm cắt, mỗi lần giữ lệnh đều là một hành vi phản ánh nội tâm. Ai học được cách quan sát những chuyển động đó sẽ dần học được cách hiểu chính mình. Khi ta đủ tĩnh để nhìn xuyên qua từng cây nến, ta sẽ thấy thị trường không bao giờ là kẻ thù. Kẻ thù thật sự là bản ngã trong ta. Và khi ta buông được cuộc chiến nội tâm đó, ta sẽ không còn giao dịch để thắng, mà để hòa hợp, không còn để kiểm soát, mà để hiểu. Đi qua sóng gió để đi đến tự do trading không chỉ là công cụ tạo ra tiền bạc, nó là hành trình quay về với bản thể. Trong hành trình đó, có lúc ta ngỡ mình đang bay cao, rồi lại rơi xuống thật đau. Có lúc tưởng mình thất bại, rồi nhận ra mình vừa thắng bản ngã kiêu hãnh trong tâm. Mỗi thắng là lời mời gọi đến sự khiêm nhường, mỗi thua là cơ hội để làm lại, sâu sắc hơn, sáng suốt hơn. Nếu bạn đủ tỉnh thức để không say men thắng, không chìm trong đau thua, thì bạn đang bước đi trên con đường của một trader tự do. Và khi ấy, đích đến không còn là số dư tài khoản, không còn là những lần lãi đậm hay lỗ sâu, mà là một tâm trí nhẹ nhàng, một trái tim bình an, một sự tự chủ vững vàng trước mọi biến động của thị trường và đời sống. Thắng không còn là điểm đến, thua không còn là vực sâu. Tất cả chỉ là bước chân trên con đường trở về chính mình. Bạn thân mến, trading không hứa hẹn cho chúng ta một con đường bằng phẳng. Nhưng chính những lần thắng để học khiêm nhường và những lần thua để học đứng lên mới làm nên một nhà giao dịch đích thực. Khi bạn không còn bị điều khiển bởi cảm xúc, không còn đánh đổi linh hồn mình chỉ để giành giật vài điểm lợi nhuận, bạn đã bắt đầu thật sự tự do. Và khi ấy, thị trường không còn là nơi bạn tìm kiếm chiến thắng, mà là tấm gương để bạn gặp lại bản thân mình sâu sắc hơn sau mỗi nhịp thở của giá. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Ngầm Trading. Nếu thấy video này chạm đến bạn, đừng quên like, share và nhấn đăng ký kênh để cùng nhau tiếp tục hành trình ngẫm sâu, trade vững, sống trọn. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo. Thank you.